Chivas được xem như là một thương hiệu rượu quốc dân của Việt Nam và là một trong những thương hiệu rượu được đem vào Việt Nam sớm nhất. Chivas thì vẫn là một thương hiệu được nằm trong top 10 loại rượu bán chạy nhất ở trên thế giới. Khán giả kênh YouTube Dr. Whisky chắc chắn đã từng uống qua Chivas một lần ở đâu đó rồi. Tuy nhiên, bạn có thực sự hiểu về hãng rượu này? Vậy thì hãy xem video này và tôi sẽ chỉ cho bạn 5 sự thật về hãng rượu Chivas. Từ bây giờ chúng ta phải phát âm cái hãng rượu này một cách chuẩn hơn. Hãng rượu này đọc gọi là Chivas chứ không phải là Chivas như mọi người hay lầm tưởng. Sự thật đầu tiên mà có thể là mọi người đã biết rồi, đó chính là Chivas là rượu blended chứ không phải là rượu single malt. Rượu single malt tức là rượu được nấu bằng một loại lúa mạch duy nhất. Còn trong trường hợp của Chivas thì nó là blended. Họ trộn cả với những loại ngũ cốc grain khác nhau với tỷ lệ ngũ cốc nhiều hơn lúa mạch. Tại sao họ lại làm như vậy? Họ làm như vậy để tạo ra được hai thứ. Thứ nhất đó chính là duy trì được giá thành rẻ. Bởi vì là ngũ cốc có giá thành rẻ hơn lúa mạch, vậy nên khi trộn nhiều ngũ cốc vào thì giá rượu sẽ rẻ đi. Điểm thứ hai đó chính là khi mà trộn các loại ngũ cốc vào với nhau như này thì cái giá trị của một người master blender đó chính là tìm ra được công thức để mà phù hợp với khẩu vị tất cả mọi người. Vậy nên là những cái dòng rượu blended thì thường là rất dễ uống. Đặc biệt là với Chivas thì họ chỉ blend rượu với những nhà máy đến từ vùng Speyside. Cái điều này đã giúp tạo ra một cái hương vị rất là tròn, rất là êm và rất là nhiều hương hoa quả của rượu Chivas. Một cái fun fact đó chính là 75% rượu whisky bán tại Mỹ là rượu whisky blended chứ không phải là single malt. Bởi vì là cái rượu này nó rất là dễ uống với số đông, vậy nên là rất dễ tiếp cận với nhiều người. Tuy nhiên điều này đang thay đổi dần qua năm tháng khi mà có thể là người Mỹ họ đang dần trở nên sành hơn. Họ muốn một cái thứ gì đó có chiều sâu hơn, vậy nên họ đang dần dần chuyển sang single malt whisky. Sự thứ hai đó chính là Chivas được bắt đầu từ một tiệm tạp hóa. Cũng như các công ty tỷ đô, họ thường bắt đầu cái sự nghiệp của mình với những cái nhà kho cũ kỹ hay là những cái gara, thì Chivas cũng như vậy. Họ bắt đầu từ một cái tiệm tạp hóa ở Aberdeen vào năm 1801. Tuy nhiên câu chuyện tôi sắp kể tới đây không phải là câu chuyện truyền cảm hứng về một doanh nhân hay gì cả, mà đó chỉ đơn thuần là một sự thành công của anh em nhà John and James Chivas. Hãy quay ngược thời gian về một chút, hãy tưởng tượng là bạn đang sống ở thời kỳ đó. Ở thời kỳ đó thì rượu whisky không được bán như bây giờ, mà họ bán thông qua các tiệm tạp hóa. Rượu whisky sau khi được nhà máy rượu nấu xong thì họ sẽ bán trực tiếp cho tiệm tạp hóa, và từ tiệm tạp hóa thì mới đến những người tiêu dùng. Vậy nên là cái giá trị của cái middleman là người tạp hóa ở đây vô cùng ảnh hưởng tới cái chất lượng rượu whisky mà khách hàng sẽ sử dụng. Nhận biết được cái điều này thì vào thập niên 1850 thì John and James Chivas đã tạo ra được cái công thức bí mật để có thể trộn lẫn các loại rượu whisky vào nhau để có thể tạo ra được hương vị mà phù hợp với khách hàng của họ nhất. Để lấy ví dụ cho cụ thể hơn thì bạn hãy tưởng tượng là bạn quay về thời kỳ ngày xưa, bạn thích rượu Glenlivet bởi vì rượu thời đó là loại number one. Vậy nên là bạn uống xong bạn thích, bạn sẽ mời bạn bè của bạn, rủ các bạn bè của bạn uống. Vậy nên là càng ngày càng nhiều người uống rượu Glenlivet. Vậy nên cái tình trạng cháy hàng là không thể tránh khỏi. Và ở đây mới là điểm ăn tiền của John and James Chivas. Khi mà họ đã tạo ra phép màu qua cái việc pha trộn của họ. Và đó chính là khi mà nghệ thuật pha trộn lần đầu tiên được công nhận. Vậy là cái việc blender này nó được tạo ra bởi những nhà tạp hóa. Và cái sự khác biệt của anh em nhà Chivas so với các nhà khác đó chính là họ tìm ra được một công thức vô cùng hoàn hảo để tạo ra một loại whisky pha trộn và phù hợp với khẩu vị của đa số mọi người. Tiếng lành đồn xa, anh em Chivas nổi tiếng. Sự thứ ba đó chính là rượu Speyside là thành phần chính của Chivas. Có thể các bạn đã nhớ trong video 5 vùng cơ bản rượu whisky thì Speyside được xem như là trái tim của Scotland khi nơi đây phụ trách tới 2/3 tổng số nhà máy rượu của Scotland. Rượu Speyside thì lại có mang một cái cá tính mà rất nhiều whisky connoisseur thích, đó chính là nhiều vị hoa quả, body dày và hương thơm của nó rất là ngào ngạt. Trong chai rượu Chivas này thì có đến 14 nhà máy rượu khác nhau. Tuy nhiên là 13 nhà máy đến từ Speyside và chỉ có duy nhất một nhà máy đến từ Orkney. Orkney chúng ta nhớ rằng đó chính là căn cứ của Highland Park. Qua thời gian từ năm 1801 cho tới bây giờ thì cái công thức của rượu Chivas này cũng bị thay đổi đi một chút, bởi vì là có một số nhà máy đóng cửa vĩnh viễn và một số nhà máy mới được mở ra. Tuy nhiên có hai nhà máy bất di bất dịch luôn luôn xuất hiện ở trong một chai rượu Chivas, đó chính là Swaziland và Longman. Swaziland đây là hãng rượu cổ nhất ở vùng Highland khi nơi đây cho ra dòng rượu đầu tiên của mình vào năm 1786.
Hợp tác lâu với Chivas đến như vậy rồi, nhưng mà phải tới năm 1950 thì Chivas mới quyết định xúc luôn cả nhà máy này để tiết kiệm chi phí và thuận tiện cho việc blend. Thành phần thứ hai không thể thiếu được của chai rượu Chivas đó chính là hãng rượu Longman. Hãng rượu này thành lập vào năm 1894 bởi John Duff Co. Trong tiếng Gaelic cổ thì cái từ Longman này có nghĩa là nơi ở của Thánh Manoch. Cụ thể tại sao lại như vậy? Bởi vì là nhà máy này được xây dựng trong khuôn viên của nhà thờ của Saint Manoch. Việc kết hợp cái vị ngọt và béo ngậy của Longman khi mà gặp vị kẹo dẻo và ngũ cốc của Strathclyde đã tạo ra cho Chivas một cái lớp nền là một loại rượu rất là ngọt và dễ uống. Người Việt thường câu rằng rượu vào thì lời ra. Vậy nên tôi xin phép kêu gọi các bạn hãy like video này nếu bạn cảm thấy thông tin tôi vừa chia sẻ là bổ ích. Trước khi chúng ta đi đến hai sự thật cuối cùng về Chivas. Sự thật thứ tư đó chính là chai rượu đầu tiên Chivas cho ra mắt đó chính là chai 25 năm. Khác với các nhà máy rượu khác, họ đi từ thấp đến cao thì Chivas lại đi từ cao đến thấp. Khi mà chai đầu tiên họ làm lại là chai 25 năm. Sự ra mắt của Chivas 25 khi đó đã đưa Chivas Regal trở thành thương hiệu hàng đầu tại Mỹ cho đến khi lệnh cấm buôn bán và nhập khẩu rượu tại Mỹ được ban hành vào những năm 1920. Thời kỳ sau đó thì Chivas được biết tới như là một thương hiệu whisky của thời đại này, được gắn liền với văn hóa đại chúng và các nghệ sĩ hàng đầu như huyền thoại Frank Sinatra và nhóm Rat Pack. Tuy nhiên là cái chiến lược chỉ bán rượu 25 năm của Chivas thì không kéo dài mãi bởi vì là họ đã hết hàng rồi. Vậy nên là đến năm 1938 thì Chivas đã cho ra loại rượu 12 năm đầu tiên của mình. Và năm 97 thì cho ra loại 18 năm. Và Chivas 25 chỉ có trở lại vào năm 2007 mà thôi. Sự thật thứ 5 và cũng là sự thật cuối cùng đó chính là nếu Chivas là Toyota thì Royal Salute là Lexus. Royal Salute là một nhánh của Chivas và được thành lập vào mùng 2 tháng 6 năm 1953 nhân dịp nữ hoàng Elizabeth thứ hai lên ngôi. Nó có tên được lấy từ nghi thức bắn 21 phát đại bác để đánh dấu những sự kiện trọng đại của hoàng gia Anh. Royal Salute vẫn là rượu blended và tuổi tối thiểu của nó là 21 năm. Đây là loại Scotch duy nhất trên thế giới mà bắt đầu collection từ tuổi tối thiểu là 21 năm. Về cơ bản thì cách nấu ra rượu Chivas hay Royal Salute đều như nhau, họ đều là rượu pha trộn đến từ các loại thùng gỗ khác nhau. Tuy nhiên là Royal Salute là một nhánh này để ngắm tới những tệp khách hàng VIP hơn, cao cấp hơn. Vậy nên là họ sẽ sử dụng những thùng gỗ quý hiếm hơn. Điển hình là một chai rượu Royal Salute đắt nhất thế giới là chai 53 năm Force of Nature. Giới hạn duy nhất chỉ 21 chai và có giá bán trên thị trường là 90.000 đô. Vừa rồi là 5 sự thật có thể bạn chưa biết về hãng rượu Chivas này. Nếu bạn cảm thấy những thông tin vừa rồi bổ ích thì hãy cho tôi một like và subscribe kênh để luôn đón xem được những thông tin bổ ích về whisky. Xin chào và hẹn gặp lại.